Về quê duy nhất hôm nay, nhớ từng ruộng lúa hàng cây bên đường. Xa quê lòng cứ vấn vương, nhớ đường đi, nhớ mái trường năm xưa. Nhớ ngày dãi nắng dầm mưa, áo tơi rét cóng cày bừa ruộng quê. Hôm nay nhân dịp trở về, ngắm nhìn khác hẳn miền quê năm nào. Bạch đàn thay cột điện cao, nông thôn điện sáng thay sao trên trời. Đường quê mở rộng khắp nơi, máy cày thay hẳn cuộc đời con trâu. Ra đường nhìn trước ngó sau, nhà tranh nay đã nhà lầu mọc lên. Gặp bao người bạn thân quen, những con người ấy làm nên đất này. Nhìn chung trong xã hôm nay, chùa keo khác hẳn những ngày tôi đi. Bức tranh quê quá diệu kỳ, nói sao cho hết ngày đi nay về. Dù đi đâu cũng nhớ quê, gặp ai cũng hẹn ngày về năm sau.